Dù cha mẹ có hấp hối, cậu ta cũng không đến. Ngay cả lúc cấp cứu cũng không về. Người như vậy thật là bất hiếu. Cha mẹ để lại 2 căn nhà cho các anh. Em trai tức giận bỏ nhà đi 6 năm. Cha qua đời cũng không về. Nay anh trai tìm đến tận nơi. Em trai nói thẳng, do cần đến tôi rồi chứ gì. Rốt cuộc mọi chuyện là thế nào? Lúc ông còn sống, con trai út cũng không đến thăm. Ông ấy nằm viện nguy kịch. Gọi nó về ký giấy phẫu thuật, nó cũng không về. Thế này nhé, hiện tại là cậu con trai út của bà. Đã nhiều năm rồi không về thăm bà, đúng không ạ? Đúng, đã 6 năm rồi. Người phụ nữ lớn tuổi trước mắt tên là Lý Tú Anh. Chồng bà là một cựu chiến binh kháng chiến, tên là Trần Chí Trung. Năm nay ông đã qua đời ở tuổi 93. Tuy nhiên, điều khiến bà Lý Tú Anh không ngờ tới là khi chồng bà lâm bệnh nặng phải nhập viện, cậu con trai út Trần Văn đã bỏ nhà đi 6 năm không về thì đã đành. Đến lúc ông qua đời, cậu ta cũng không về. Điều này khiến bà vô cùng tức giận. Tại sao cha qua đời mà Trần Văn cũng không muốn về nhà? Rốt cuộc đã có chuyện gì xảy ra? Sau khi chồng bà mất, khoản tiền tất được cấp xử lý thế nào? Khi cắt xuống, đơn vị nói rằng tôi chỉ được nhận 1/2, còn 1/2 còn lại 3 anh em nó chia nhau. Kết quả là nó cũng có 1 phần, nhưng nó không ký tên. Nó không chịu ký tên. Lúc ông ấy nguy kịch, gọi điện bảo nó về, nó cũng không thèm về thăm. Nó lấy cớ là bản thân mình cũng phải phẫu thuật nên không về thăm. Anh còn có tâm trạng đó nữa sao? Anh còn mặt mũi nào mà nhận tiền tuất? Cái khoản tiền tuất này anh còn dám nhận à? Bà Lý Tú Anh nói với phóng viên. Sau khi chồng bà qua đời, đơn vị đã cấp một khoản tiền tuất 240.000 nhân dân tệ. Tuy nhiên, bà chỉ được nhận 1/2, phần còn lại 3 người con trai chia đều. Để nhận được khoản tiền tuất này, cần phải có chữ ký của tất cả mọi người. Thế nhưng, cậu con trai út lại tuyên bố mình muốn nhận 1/2, nếu không sẽ không ký tên. Nhưng theo quan điểm của anh cả Trần Quốc Cường, khi cha bệnh nặng, em trai chưa từng chăm sóc, hoàn toàn không có tư cách nhận khoản tiền tuất này. Vì vậy, tiền tuất vẫn chưa thể được giải ngân. Hành động của cậu con trai út đã làm tan nát trái tim người mẹ Lý Tú Anh. Tại sao Trần Văn lại làm như vậy? Lẽ nào cậu ta thực sự bất chấp tình thân? Thằng út là đứa ngoan nhất. Trong 3 đứa, nó là đứa ngoan nhất. Nhưng bây giờ lại là người đối xử tệ nhất với bà. Đúng vậy, tệ nhất. Bà Lý Tú Anh nói với phóng viên. Sự thay đổi của cậu con trai út bắt đầu từ 6 năm trước. Trước đây, cậu vừa có chí tiến thủ vừa hiếu thảo. Bây giờ gặp mẹ trên đường cũng không thèm chào hỏi. Khi đó rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tại sao Trần Văn lại thay đổi lớn đến như vậy? Phóng viên quyết định cùng anh Trần Quốc Cường đến tìm Trần Văn để tìm hiểu sự việc. Chúng tôi nghe nói là anh đã mấy năm rồi không về thăm ông nhà cha anh ấy. Không phải như vậy đâu. Nếu như các vị chỉ nghe lời một phía, vậy thì các vị phải đưa tin một cách công bằng, khách quan. Tôi sẽ rất sẵn lòng hợp tác, hiểu không? Bây giờ dù thế nào đi nữa, mục đích của các người đến đây chính là để giải quyết mâu thuẫn cho người dân, đúng không? Người đàn ông mặc áo sơ mi trắng trước mặt chính là Trần Văn. Đối với sự xuất hiện của anh cả Trần Quốc Cường và phóng viên, anh dường như không hề ngạc nhiên, chỉ bình tĩnh nói rằng sự việc không phải như những gì họ nói. Những lời nói tiếp theo, hy vọng các vị sẽ đưa tin một cách trung thực. Vậy sự thật rốt cuộc là gì? Tôi đã đưa hết chìa khóa nhà cho bà ấy rồi. Tôi tự mình phải phẫu thuật ở bệnh viện ung biếu, lúc nào đến cũng được cả. Mẹ tôi phải phẫu thuật tim. Gọi điện cho anh cũng không đến thăm. Anh thì biết cái gì? Cha tôi nguy kịch phải cấp cứu, anh đã từng đến thăm chưa? Tôi còn phải tự mình đi mổ nữa, chính tôi cũng phải mổ. Trần Văn kích động nói rằng anh vẫn luôn để dành một phòng trong nhà cho mẹ, chìa khóa cũng đưa cho bà rồi, chỉ là bà không đến mà thôi. Đứng bên cạnh, anh cả Trần Quốc Cường tức giận chỉ trích em trai bất hiếu, thờ ơ khi cha bệnh nặng. Trần Văn nói thẳng rằng mình cũng đang chuẩn bị phẫu thuật, thực sự không thể về thăm. Còn việc cha qua đời mà không về là do anh cả Trần Quốc Cường gây khó dễ. Chuyện này lại là sao? Tôi nói cho anh biết, con người này đạo đức giả lắm. Hôm đó, lúc cha mất, ngay đêm hôm đó, họ không hề báo cho tôi. Vậy lúc cha anh nguy kịch, anh không biết sao? Họ không hề báo. Trần Văn tức giận chỉ trích anh cả Trần Quốc Cường gian dối, cho biết đêm cha qua đời, anh hoàn toàn không nhận được bất kỳ tin tức nào. Là do anh cả Trần Quốc Cường cố tình không thông báo cho anh. Đến ngày hôm sau, không giấu được nữa mới báo cho anh. Còn Trần Quốc Cường thì phản bác, có báo thì anh cũng không về. Tại sao phải báo cho anh? Dù hai anh em có mâu thuẫn gì đi nữa, hay trước đây Trần Văn đã làm gì? Khi cha qua đời, Trần Quốc Cường lẽ ra phải thông báo cho Trần Văn, và Trần Văn cũng nên chủ động tìm hiểu tình hình của cha, thường xuyên về thăm cha lúc bệnh nặng, chứ không phải bị động chờ đợi tin tức về cha. Câu trả lời của Trần Văn tuy có thể giải thích cho những chuyện xảy ra gần đây, nhưng việc 6 năm không về nhà, thờ ơ với cha mẹ, anh sẽ giải thích thế nào? Anh ta vì cái tài sản trong nhà này, vì của cải mà cha để lại, hoặc cũng có thể vì mấy đồng tiền này. Anh ta có thể ra tay đánh anh.
cấm anh không được về nhà, hiểu không? Có chuyện như vậy sao? Sao lại không có chứ? Sao lại không có? Cái tay này sau khi bị đánh đã phải khâu cả chục mũi đấy. Trần Văn cho biết không phải anh không muốn về, mà là anh cả Trần Quốc Cường sợ anh về tranh giành tài sản, đã đe dọa không cho anh về. Khi sự việc nghiêm trọng, còn đánh anh rách cả tai, phải vào viện để khâu vết thương. Những gì Trần Văn nói có thật không? Trần Quốc Cường sẽ giải thích thế nào về điều này? Anh ta sợ anh về tranh giành tài sản của anh ta. Lúc đó tại sao anh lại đánh anh ấy? Lúc đó đánh nó hả? Lúc đó đánh nó, anh hỏi nó đi. Tức là vì có mâu thuẫn với anh ta. Đúng vậy, nên anh không dám đến đó. Đương nhiên rồi. Đối mặt với lời chỉ trích của em trai, Trần Quốc Cường thừa nhận mình quả thực đã động tay với em trai Trần Văn. Tuy nhiên, không phải vì tài sản, mà vì em trai đã xúc phạm anh trước. Rõ ràng cả hai đã nảy sinh mâu thuẫn vì chuyện này, và Trần Văn sợ về nhà sẽ bị anh cả Trần Quốc Cường hành hung, do đó đã không về thăm. Hai người vốn là anh em ruột thịt, mâu thuẫn lớn đến mức nào mới khiến hai anh em phải đánh nhau như vậy? Bây giờ anh ta thừa nhận đã đánh rồi đúng không? Tôi sẽ cho bạn xem tin nhắn. Là vì chuyện gì vậy? Anh ta nói rằng anh thứ hai đã gạch bỏ một căn nhà rồi. Vậy nên căn nhà này không ai được tranh với tôi. Ai mà tranh với tôi thì tôi sẽ dùng dao chặt chết người đó. Hiện tại căn nhà đứng tên ai? Bây giờ tôi đã mua lại căn nhà đó rồi. Mua đi, anh có tiền thì mua đi. Tôi đến tiền mua một căn nhà cũng không có. Cả đời tôi tự kiếm tiền. Hình như chỉ có mình anh biết kiếm tiền, người khác không biết kiếm tiền chắc. Bây giờ tôi có thể nói cho anh biết, người này không phải là người trung thực. Trần Văn cho biết một căn nhà đã được cho người anh thứ hai, vì vậy chỉ còn lại một căn nhà. Anh cả Trần Quốc Cường không cho phép bất kỳ ai tranh giành với mình, thậm chí còn không ngần ngại đe dọa chính em trai mình. Anh có tin nhắn để chứng minh điều này. Và bây giờ căn nhà đã được sang tên cho anh cả Trần Quốc Cường. Trần Quốc Cường giải thích rằng căn nhà là do anh bỏ ra 230.000 nhân dân tệ để mua lại, hoàn toàn không có chuyện chiếm đoạt tài sản. Nếu việc nhà cửa đã là ván đã đóng thuyền, vậy thì khoản tiền tuất, tại sao Trần Văn lại không chịu ký tên? Vậy là giao hết rồi. Anh nghĩ là anh cả và anh hai trước đó đã nhận được nhà của bố mẹ, đúng không? Tất nhiên là đã nhận rồi. Hai người họ lẽ ra không nên nhận nữa. Nếu họ không chịu làm thì rất đơn giản. Phần của mẹ một nửa, đúng không? Tách ra một nửa, lấy ra đưa cho bà. Nửa còn lại, ok, tặng hết. Trần Văn nói thẳng, anh cả và anh hai đều đã được chia nhà cửa và tài sản của cha mẹ. Nếu vậy, khoản tiền tuất lẽ ra nên ưu tiên hơn cho anh. Nếu họ không muốn cũng được, hãy đưa phần của mẹ cho anh. Phần còn lại thì không ai lấy cả. Tất cả quyên góp cho nhà nước, ngoại trừ mẹ. Tất cả mọi người đều không được nhận khoản tiền tuất này. Đối với đề nghị của em trai Trần Văn, Trần Quốc Cường có thái độ như thế nào? Hơn 6 năm, dù cho cha mẹ có hấp hối, nó cũng không đến. Ngay cả lúc cấp cứu cũng không về. Người như vậy là bất hiếu rồi. Anh còn nói mấy chuyện xấu hổ đó, tôi thật sự không muốn nói. Anh lại còn nói móc tôi. Anh không nhận tôi. Cha có nhận anh không? Cha có nhận anh làm con không? Anh còn dám nói tôi. Nói tôi à? Anh không phải đối thủ của tôi đâu. Trần Quốc Cường không hề bày tỏ thái độ về đề nghị của em trai Trần Văn, mà ngược lại, lớn tiếng chỉ trích hành vi bất hiếu của em trai. Nói thẳng rằng người bất hiếu không có tư cách nói lý lẽ với anh. Đánh nhau anh cũng không phải đối thủ của tôi. Rõ ràng mâu thuẫn giữa hai bên rất sâu sắc. Để ngăn chặn tình hình mất kiểm soát, phóng viên khuyên Trần Quốc Cường rời đi trước, dự định sẽ nói chuyện riêng với Trần Văn. Đầu chồng tôi bị đánh rách, phải khâu 8 mũi. Vợ chồng con cái chúng tôi bị anh ta dùng dao phay đuổi ra khỏi nhà. Cha mẹ không hề nói một lời công bằng nào. Anh nói xem, chúng tôi làm sao dám về cái nhà này nữa? Tôi làm sao dám về cái nhà này? Vợ của Trần Văn cho biết, chồng cô vẫn luôn giữ phòng cho cha mẹ. Mấy năm nay không về là vì trước đây bị anh cả đánh đến đầu rơi máu chảy. Đầu phải khâu 8 mũi. Vợ chồng cô còn bị anh cả dùng dao phay đuổi ra khỏi nhà. Trước khi xảy ra chuyện này, mọi việc lớn nhỏ trong nhà cơ bản đều do họ lo liệu. Vậy mà cha mẹ lại không đứng ra bênh vực họ. Họ cần một lời xin lỗi từ anh cả và sự che chở của cha mẹ. Đối mặt với lời tố cáo đầy uất ức của con trai út và con dâu, bà Lý Tú Anh có thái độ như thế nào? Cha mẹ tôi, nó cũng không thèm nhận. Đến lúc cha chết, cũng chẳng thèm về. Bây giờ còn đòi tiền à? Nó có mặt mũi không chứ? Đúng là thằng mặt dày. Mẹ cho con một căn nhà, con có thấy ngại không? Con nói đi. Con không cần, con cho nó đấy. Con sẽ dọn ra ngoài ngay bây giờ. Con không thể, mẹ nói này, con không thể. Trước đây, Trần Quốc Cường vì muốn làm giàu, không cam chịu công việc ổn định mà cha mẹ sắp xếp, đi khắp nơi làm thuê nên lâm vào cảnh nghèo khó. Con người con thứ hai cũng không mấy suôn sẻ. Vì vậy, bà Lý Tú Anh và chồng đã đem 2 căn nhà chia cho anh cả và anh hai. Con người con thứ ba vì có điều kiện kinh tế tốt nhất nên không được chia nhà. Bà Lý Tú Anh vì muốn gia đình hòa thuận đã quyết định khuyên anh cả từ bỏ tiền tuất để bù đắp cho con út.
Tuy nhiên, Trần Quốc Cường đã từ chối yêu cầu này, nói thẳng, vậy thì mẹ cứ lấy lại căn nhà này đi, con không cần nữa. Tuy nhiên, căn nhà đã được sang tên cho anh. Trần Quốc Cường mới có thể cứng rắn nói như vậy, bảo mẹ lấy lại căn nhà đã chia. Vì tâm nguyện của người mẹ, phóng viên quyết định hẹn các anh em đến ủy ban phường để hòa giải. Liệu bà Lý Tú Anh có thể níu kéo lại được tình cảm của cậu con trai út không? Việc anh đã đánh em, anh rất hối hận. Thực sự rất hối hận. Anh xin nhận lỗi với em. Không nên đánh em có yêu cầu gì với anh? Bất cứ yêu cầu nào, chỉ cần em có yêu cầu, anh sẵn sàng đáp ứng yêu cầu của em. Vừa gặp mặt, anh Trần Quốc Cường đã xin lỗi về việc đánh em trai, một cách rất thành khẩn. Nghe lời anh trai nói, thái độ của Trần Văn cũng dịu đi nhiều. Vậy liệu gia đình này có thể hòa giải được không? Tiền trợ cấp, tôi đồng ý chia cho nó một nửa. Anh đưa tiền cho nó đi. Nó không cần của anh, thì cứ đưa cho nó một nửa, coi như bù đắp một chút. Anh và thằng Hai cũng thống nhất, chia như em muốn rồi. Em thấy, được không? Được chứ, em ba. Anh cũng hy vọng em thường xuyên về nhà. Anh một lần nữa xin lỗi em. Anh xin lỗi em. Anh hy vọng hai chúng ta sẽ làm lành. Cùng nhau làm lành, anh em hòa thuận, thường xuyên qua lại. Một lần nữa, hòa giải nhé. Nhận thấy em trai thực sự đã chịu nhiều ấm ức, cũng vì tâm nguyện của mẹ và sự hòa thuận của gia đình, hai người anh cuối cùng đã đồng ý, nhưng phần tiền tuất của mình cho em trai để bù đắp. Từ đó, ba anh em đã làm hòa với nhau. Con người mẹ cũng nói với Trần Văn rằng, từ khi con đi, mẹ thường xuyên mắng anh cả, chứ không phải là mẹ không quan tâm đến con. Nhưng ấm ức bao năm trong lòng Trần Văn cuối cùng cũng đã được giải tỏa. Anh đã quay trở về với gia đình sau 6 năm xa cách. Mọi người hãy thử đứng ở lập trường của Trần Văn, liệu có cho rằng anh ấy đã làm sai không? Vậy là câu chuyện của gia đình ông Trần đã khép lại, để lại trong chúng ta thật nhiều suy ngẫm. Liệu có ai trong chúng ta từng cảm thấy bị hiểu lầm, bị đối xử bất công như cậu út Trần Văn không? Câu chuyện này cho chúng ta thấy một sự thật sâu sắc, đằng sau mỗi sự tức giận, im lặng hay xa cách, thường ẩn giấu một nỗi đau chưa được lắng nghe. 6 năm trời, một bức tường vô hình của sự tổn thương và hiểu lầm đã chia cắt những người thân ruột thịt, tất cả chỉ vì thiếu đi một lời giải bày và một sự cảm thông chân thành. May mắn thay, lời xin lỗi muộn màng của người anh cả đã trở thành chiếc chìa khóa phá tan tảng băng im lặng. Nó cho thấy rằng, trong gia đình, đôi khi giá trị của sự tha thứ còn lớn hơn bất kỳ tài sản vật chất nào. Tiền bạc có thể mua được nhà cửa, nhưng không thể mua được tình thân. Sự công bằng không phải lúc nào cũng là chia đều tất cả, mà đôi khi, nó là sự bù đắp cho những tổn thương mà người khác đã phải chịu đựng. Tại Lạc Lạc, mình tin rằng mỗi câu chuyện đời đều là một bài học quý giá. Chúng ta không chỉ lắng nghe để giải trí, mà còn để thấu cảm, để nhìn lại chính mình và những mối quan hệ xung quanh. Mỗi video là một hành trình đi sâu vào những góc khuất của cảm xúc con người, từ những mâu thuẫn gia đình, những trắc trở tình yêu, cho đến những bài học về sự tha thứ và lòng vị tha. Và nếu câu chuyện này hôm nay các bạn cảm thấy hay, đừng ngần ngại cho mình xin một like và một đăng ký. Cũng đừng quên share và để lại những ý kiến của mình tại phần bình luận. Vì những hành động nhỏ đó của các bạn là những động lực to lớn giúp mình ra video đều mỗi ngày. Cuối cùng, cảm ơn các bạn nhiều. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.